Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm một cái video để chia sẻ như hướng dẫn cho mọi người cách để mà làm một cái máy hàn treo pin nha, bằng biến áp lò vi sóng nha các bạn. Thì cái máy này mình làm được thời gian khá là lâu rồi, chắc tầm phải 5-6 tháng gì đấy. Bây giờ mình có thời gian để mà quay cho các bạn xem về cái máy của mình nhé. Bây giờ mình sẽ tháo nắp cái con máy này ra nha. Cái này máy biến áp này, máy hàn treo pin này mình làm bằng biến áp nhìn là 800E các bạn. Biến áp lò vi sóng 800E. Mạch này thì mình dùng mạch tham của Việt Nam nhé. Mạch tham thì không có chỉnh công suất, chỉ có chỉnh tham thôi nhé các bạn, thời gian đấy nhé. Công suất thì nó sẽ để là tối đa đấy các bạn. Dòng mình sẽ không chỉnh được dòng nhé. Đây, nhìn nói chung là cũng rất là đơn giản các bạn. Mình điện ra. Nói chung là cấu tạo này rất đơn giản thôi. Cái này chủ yếu là quan trọng mình có hàn được hay không là do mình cuốn cái biến áp này bao nhiêu vòng các bạn, rồi đầu ra nó chuẩn là được các bạn, nó chuẩn là mình hàn được nè. Lâu ngày nó bụi quá. Rồi. Đây là tay hàn này mình mua gần 200.000 thì sao. Rồi cái cục này là cục biến áp 800E nha các bạn. Bây giờ mình sẽ nói sơ qua về cái cấu trúc của nó nhé. Thì đầu tiên là mình sẽ có một cái nguồn đi vào này. Nguồn đi vào mình sẽ chạy qua một cái cầu chì để chống cháy, chống chập, chống cháy nha các bạn. Đấy, xong đó mình sẽ hàn qua công tắc. Không, cái sợi này là sẽ dương, sợi có cầu chì mình sẽ không hàn qua công tắc nha các bạn nhé. Cái sợi có cầu chì này mình sẽ một dây là mình sẽ cho đi vào biến áp luôn nhé. Một cực của biến áp này. Đây, dây này là dây có cầu chì đi vào một cực, đi vào biến áp này. Một cục đi vào cái biến áp nhỏ này. Cái biến áp này là biến áp 12V các bạn. Biến áp 12V để nuôi cái mạch tham này này. Đấy. Rồi còn mạch còn lại này mình sẽ đi qua công tắc, và từ trong công tắc mình lại chạy vào mạch tham, chạy vào một cực của cái mạch tham này. Sau đó lại chạy ra, sau đó lại có nghĩa là mình sẽ nối vào một cực của mạch tham này, sau đó đầu ra của cái cực tham lại nối vào cái biến áp. Đấy, để khi mình bấm cái treo hàn này, ở đây có công tắc này, nó sẽ, cái công tắc này, cái công tắc bật tắt nó sẽ gửi tín hiệu đến cái mạch tham này, và mạch tham này sẽ thông hai cái dây này với nhau. Thì cái biến áp này có điện. Biến áp này mới đầu là nó chỉ có một dòng chạy, một cực của dòng điện chạy vào cái biến áp thôi nhá. Còn một cực còn lại thì phải qua cái điều khiển của cái mạch tham này. Có nghĩa khi mình nhấn công tắc ở đây thì cái mạch tham này nó sẽ thông cái mạch của hai sợi này, nó sẽ truyền vô trong này, là thành cái biến áp này nó sẽ có nó sẽ được cấp 2 dòng điện này thì nó mới hoạt động các bạn. Và cái thời gian nó cung cấp đóng thời gian, nó đóng hai cái sợi này lại với nhau nó rất là ngắn các bạn, chỉ không phải mấy giây thôi. Mình điều chỉnh được là trong cái núm này. Đây, mình chỉnh thời gian mà để cho hai cái mạch này nó thông nhau rất là ngắn thôi các bạn. Thì tùy theo ý mình cứ chỉnh bao nhiêu thì mình hàn được thì mình cứ chỉnh thôi. Đấy, còn cái IC 12V này là nó nuôi cái mạch tham này. Đấy, thiết kế chỉ đơn giản thôi các bạn. Cái biến áp này nhé, thì mình để cái cuộn sơ cấp là nguyên zin nhé các bạn. Sơ cấp mình để nguyên zin, nhưng mà mình có tháo vòng ra để cho nó tăng được cái gọi là tăng được cái mình giảm cái số vòng lại. Cái vòng còn này nó lần đầu là 220 này, mình giảm xuống còn 160 vòng nữa thôi các bạn, 160 vòng thôi. Rồi mình cuốn cái dây thứ cấp này là mình cuốn 3,5 vòng các bạn. Đây, 3,5 vòng. Đằng sau là 4 vòng, đằng trước là 3 vòng, tức là 3,5 vòng đấy các bạn. Mình đã thử cuốn 2,5 vòng rồi, là đằng sau 3 vòng, đằng trước 2 vòng thì nó không đủ, mình nghĩ là nó không đủ vôn các bạn. Không đủ vôn, không đủ dòng để hàn nha các bạn. Nên mình phải cuốn thêm một vòng nữa nó mới đủ vôn, đủ dòng. Đấy. Cái cách cuốn này thì như mình thấy là chuẩn nhất nha các bạn. Tại vì mình đã từng tháo cái vòng sơ cấp này, cái vòng cuộn dây nhôm cái biến áp này, mình đã tháo được từ 2 xuống 200 vòng này, xong xuống 180 vòng này. Mình thấy không được, mình tháo xuống còn 160 vòng thôi, 160 vòng thôi. Đấy thì nó mới được nha các bạn. Cái cuộn này thứ cấp này mình cũng cuốn 3,5 vòng, 2 vòng mình đã cuốn thử 2,5 vòng rồi vẫn không được, nên mình tăng thêm vòng nữa là 3,5 vòng. Bây giờ mình sẽ cắm điện cho mình hàn cho mọi người xem nhé.
nó lấy điện rồi nha bạn, đèn sáng rồi nhá. Đây mình sẽ có pin test thử. Cho nó tăng thời gian lên thì mình sẽ chỉnh time lên chút xíu. Mình nghe mình thấy nó rung lâu á, nên là bật nhỏ cỡ nha, nó rung rất là ít, điện nó rung rất là ít, thời gian rất là ít này. Nó là nhấp một cái mình vặn mạnh lên, nó máy sẽ lâu hơn này. Rồi mình chỉnh vừa để hàn treo pin lên, hàn pin nhé. Rồi mình nghe cái tiếng đó các bạn, nếu mà nó quen rồi thì mình nghe tiếng, mà chưa quen thì mình cứ phải hàn thử các bạn. Mạnh quá rồi bạn ơi. Sẵn lại nhá. Cái đầu này của nó mình đã bị mòn nữa bạn, cái trà nhám rồi. Mình hàn cháy nó, bây giờ nó bám vào cái này, cái bám vào cái đầu hàn này nó không được bằng các bạn. Mình cứ phải hàn, mình phải mài cái đầu hàn lên nó thật bằng đấy các bạn. Để mài thật bằng thì nó mới tiếp xúc nó đều nhau thì nó mới hàn được. Mình sẽ thử lại lần nữa nhé. Bóc cái xe pin này ra. Đây các bạn nhìn mối hàn này, tại nó vẫn chưa được mượt lắm, mình sẽ mài lần nữa. Mình hàn hơi ngược tay các bạn. Rồi, mối hàn rất là đẹp nha các bạn. Tiếp nha. Rồi nó ăn mạnh nữa nha, mình sẽ nhỏ lại chút. Rồi mùi hắn rất đẹp các bạn, nó nhìn xem tròn nhá, đây rất là cứng nha, bám nó rất là ăn nha, cỡ không gang luôn, cỡ rách pin luôn, lủng pin luôn, nếu muốn lủng pin các bạn. Đây sẽ hàn lần nữa, pin luôn.
Rồi mình lắp cái máy này vô nhé bạn. Thì nhân tiện đây mình cũng muốn nói qua cái này là cái mình, tại vì mình hiện tại mình có 2 cái máy các bạn. Đây trên này mình có một cái nữa này. Mạch này thì mình dùng cái máy này thì mình dùng mạch than của Trung Quốc, có cả chỉnh áp luôn nha các bạn, chỉnh công suất đấy. Rồi thì còn cái máy này thì nó chỉ có chỉnh tham thôi. Thì tại mình có 2 máy nên thì mình cũng muốn để lại cái máy này cho ai bạn nào cần nhé. Thì mình chỉ có mình để lại giá 500 thôi các bạn. Tại vì nếu mà cái máy này tính chi phí ra mình chi phí mình làm chắc 800 chưa tính công với là thời gian, nói chung là chưa tính công nhá. Đó, chưa tính công cá gì hết. Thì cái tay cầm này mình đã mua trăm mấy rồi này. Thì đó, còn cái biến áp là mình mua tầm gần 200.000, mạch tham trăm mấy nữa, trăm mấy 200 mình không nhớ nữa. Đấy, rồi cái biến áp 12V nữa, rồi công tắc cái rắc các kiểu, rồi cái vỏ hộp này nữa. Đấy, chung mình 800, gần 800 thôi, không đến 800 đâu, 800 nghìn đấy. Cái cuộn dây nữa này, cuộn dây, 2 cuộn dây này mình mua hơn 100.000 nữa. Đấy, chung là gần 800.000 các bạn. Thì giờ mình để lại 500 cho mọi người nhé. Đấy, các bạn nào xem được phù hợp với công việc của mình thì các bạn cứ inbox cho mình thì mình lấy. Thì lúc mình gửi hàng các bạn cứ kiểm tra test hàng thoải mái, nếu mà mình cảm thấy hàng được, dùng được thì các bạn mới thanh toán nha, còn không thì thôi. Nhưng mà mình nói trước là cái tay cầm này thì theo như mình dùng, mình trải nghiệm thì nó không ngon bằng cái tay cầm này các bạn nhé. Tại vì tay cầm này cái cân lực của nó, lò xo của nó rất là ngắn, hàn nó rất là cứng, nó không được mềm lắm đâu. Đó, còn cái tay cân lực này thì nó lò xo nó mềm này, cái cân lực của nó nhẹ hơn, nó ổn hơn, cái xài nó tốt hơn cái này. Thì các bạn cứ mua về, nói chung là nó vẫn hàn được thôi, nhưng mà các bạn mua về các bạn muốn ngon hơn thì các bạn kiếm cái tay cầm này thay vào nhé. Đấy, chứ còn giá mình là mình thanh lý đi, chứ không phải là giá mình bán nhá. Mình không phải mình bán lấy lời, nên là mình chỉ để cái tay cầm này cho các bạn thôi. Các bạn cứ muốn ngon thì cứ mua tay cầm giống này nhá. Rồi, thì cảm ơn các bạn theo dõi video của mình đến đây kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại.